Tuyệt đỉnh đã nhận được mắt thủy triều, trở thành Hải Linh Tinh Vương. Ở một diễn biến khác, hai cha con Tạ Trung vẫn còn đang chìm đắm trong niềm vui khi Tuyệt đỉnh mất tích, âm mưu toan tính về việc xoán ngôi trong tương lai. Lòng lang dạ sói, dắt tâm tạo phản. Bên ngoài thư phòng, một thiếu nữ với ánh mắt thất thần. Cô vừa mới nghe lén được cuộc nói chuyện của hai cha con họ. Tuyệt đỉnh lẽ nào thật sự đã chót rồi sao? Lúc này, Tạ Liên đang tự lẩm bẩm một mình. Cô không dám tin, chàng thiếu niên mà cách đây không lâu cô mới gặp mặt, giờ đây đã mất đi sinh mạng. Hesi, trong lòng không khỏi có chút mất mát. Khoan đã, những lời mà cha và anh trai vừa nói khi nãy là muốn thiên hạ này phải đổi sang họ Tạ sao? Nghĩ đến đây, Tạ Liên bất giác dùng mình một cái, sợ hãi đến mức hồn bay phách lạc, không dám suy nghĩ gì thêm nữa. Tại vực sâu, vùng cấm Hải Linh Đồ, Mộ Dung Cảnh đang cưỡi trên lưng một con chim ưng khổng lồ, trắng muốt, từ từ hạ cánh xuống bên cạnh một đầm nước với làn sương đen bao phủ. Tuyệt đỉnh, nếu như cháu có nghe thấy, thì hãy trả lời đi, thằng nhóc này. Đừng có giả vờ là không nghe thấy. Cái chốn quỷ quái này, khắp nơi đều là sương mù dày đặc. Ta đã đi lòng vòng mấy vòng rồi mà vẫn quay về chỗ cũ. Mộ Dung Cảnh vừa tìm kiếm vừa lớn tiếng gọi. Trước mắt ông ta chỉ có màn sương đen vô tận, không hề nhìn thấy bất kỳ một bóng người nào. Nếu như không có bản đồ kho báu chỉ đường, thì bất cứ ai đến đây cũng giống như người mù đi vào mê cung vậy. Chứ đừng nói đến việc tìm người, ngay cả lối ra cũng không thể tìm thấy, chỉ có thể bị mắc kẹt cho đến chết mà thôi. Đột nhiên, từng cụm một đoàn màu đen xuất hiện, lao nhanh về phía Mộ Dung Cảnh với tốc độ chóng mặt. Hải linh tộc đã bị diệt vong nhiều năm như vậy rồi, mà những con hải hồn thú này vẫn còn lờn vờn không tan. Xem ra chấp niệm của chúng quá sâu đậm rồi. Về những câu chuyện lịch sử liên quan đến hải linh tộc, Mộ Dung Cảnh cũng đã có tìm hiểu qua. Ông ta hiểu rất rõ về ý nghĩa của những con hải hồn thú này. Hàng trăm con hải hồn thú phát động tấn công một cách điên cuồng, trong lòng chúng tràn ngập sự phẫn nộ và thù hận. Bất kỳ kẻ ngoại lai nào xâm nhập vào vùng cấm đều là kẻ thù mà chúng căm ghét. Một khi đã nhìn thấy, chỉ có một chữ, đó là rớt sạch. Mộ Dung Cảnh bùng lên linh lực, con chim ưng trắng khổng lồ phát ra một tiếng kêu chói tai, sắc nhọn, vỗ mạnh đôi cánh, tạo ra vô số tinh thể băng, khiến cho mọi thứ xung quanh lập tức bị đóng băng. Con chim ưng này là ngự thú thứ 3 mà Mộ Dung Cảnh đã bồi dưỡng. Tiết Sự Thiên Ưng Hoàng, cấp độ là thể thú hoàng, tam giai, có khả năng điều khiển được sức mạnh của băng xương. Tuy nhiên, sức mạnh của băng xương chỉ có thể đẩy lùi hải hồn thú, chứ không thể gây ra sát thương thực sự cho chúng. Bản chất của hải hồn thú là thể linh hồn, miễn nhiễm với tất cả các đòn tấn công vật lý. Chỉ có những đòn tấn công tinh thần mới có thể gây sát thương cho chúng. Số lượng hải hồn thú không ngừng tăng lên, khiến Mộ Dung Cảnh bị bao vây trùng điệp, bị chặn đứng, không có lối thoát. Lúc này, ánh mắt của Mộ Dung Cảnh trở nên sắc lạnh. Ông ta định triệu hồi ngự thú cấp thể thú thần, Hải Thần Leviathan. Một khi Hải Thần Leviathan xuất hiện, chỉ riêng uy áp đáng sợ tỏa ra từ nó cũng đủ để tiêu diệt tất cả hải hồn thú trong nháy mắt. Lúc này, sức mạnh đóng băng dần dần tan biến, mặt đầm vốn đang yên tĩnh bắt đầu cuộn trào, sôi sục. Một âm thanh ầm ầm vang vọng, những thay đổi của tiếng gọi đến từ dưới nước. Hải Thần Leviathan sắp sửa xuất hiện. Mộ Dung tướng quân, tôi ở đây. Tuyệt đỉnh. Mộ Dung Cảnh lần theo hướng phát ra âm thanh và nhìn. Một bóng dáng quen thuộc xuất hiện trong tầm mắt. Khi màn sương đen tan đi, nhìn rõ người phía trước, Mộ Dung Cảnh lộ rõ vẻ vui mừng, vội vàng chạy tới. Ông chầm lấy Tuyệt đỉnh theo kiểu bế công chúa, trong ánh mắt ánh lên vẻ xúc động. Tuyệt đỉnh, thật sự là cháu sao? Tốt quá rồi, tiểu tử, cháu không chết. Mộ Dung thúc, ngài ôm như vậy có vẻ không ổn lắm đâu. Dù sao thì cháu cũng là con trai mà. Ta đây là do quá kích động thôi. Đến lúc nào rồi mà còn quan tâm đến những chuyện này chứ? Nếu như cháu mà thật sự xảy ra chuyện gì, thì con gái của ta chắc chắn sẽ không tha thứ cho ta. Oán trách ta đã không bảo vệ tốt cho cháu. Cha vợ và con rể gặp lại nhau, cảnh tượng ôm nhau kiểu công chúa thật là ấm áp. Lúc này, xung quanh hải hồn thú càng lúc càng tụ tập đông hơn. Mộ Dung Cảnh cau mày lại. Tiểu Đình, không cần phải sợ, mấy con hải hồn thú này cứ để ta giải quyết cho. Mộ Dung thúc, sao ngài lại muốn giải quyết chúng? Chúng có làm hại gì đến cháu đâu. Nghe thấy vậy, Mộ Dung Cảnh vô cùng bối rối. Tuyệt đỉnh cũng không kịp giải thích, cậu giơ tay lên búng tay một cái. Những con hải hồn thú vốn đang hung hãn cùng bạo bỗng trở nên yên lặng, tất cả đều tụ tập lại vây quanh Tuyệt đỉnh, dùng cách thức cọ sát câu yếm để thể hiện tình cảm. Trong chúng còn có chút ngây ngô, đáng yêu nữa. Chuyện này sao có thể chứ? Hải hồn thú vốn là tập hợp của những cảm xúc tiêu cực như thù hận, phẫn nộ, đau thương. Toàn thân chúng chứa đầy oán khí, sao lại có thể trở nên ngoan ngoãn như vậy được? Lúc này, Mộ Dung Cảnh không dám tin vào mắt mình nữa. Hải hồn thú trước mặt Tuyệt đỉnh, thậm chí còn làm nũng giỏi hơn cả một đứa trẻ 5 tuổi. Tuyệt đỉnh xòe bàn tay ra, trong lòng bàn tay cậu là một viên nhãn châu màu xanh lam, tỏa ra ánh sáng vàng kim. Ở vị trí con ngươi, có thể thấy rõ hình ảnh của những cơn sóng thủy triều xanh biếc. Đây chính là mắt thủy triều, thánh vật của hải linh tộc. Thật không thể tin nổi, tiểu tử nhà cháu rơi xuống vực mà không chết đã là phúc lớn mệnh lớn lắm rồi. Vậy mà còn nhận được truyền thừa thánh vật của hải linh tộc nữa. Lúc này, Tuyệt đỉnh nắm chặt mắt thủy triều trong tay. Những con hải hồn thú xung quanh dường như bị một sức mạnh vô hình nào đó dẫn dắt, giống như những tín đồ ngoan đạo đang vây quanh một đài tế lễ, tụ tập xung quanh cậu, đồng loạt cúi đầu, khuất phục trước khí thế chấn động cả linh hồn. Mộ Dung Cảnh ngây người nhìn cảnh tượng trước mắt, sự chấn động trong lòng mãi vẫn không thể nào tan biến. Ông ta chưa từng nhìn thấy cảnh tượng như thế này bao giờ, trong lòng dâng lên một cảm giác kính sợ khó tả. Đó là sự kính sợ đối với lịch sử của hải linh tộc, cũng là sự kinh ngạc trước những điều khó tin đang diễn ra. Là một hải quân đại tướng, Mộ Dung Cảnh hiểu rõ hơn bất kỳ ai về quá khứ của hải linh tộc, cũng như chủng tộc cổ xưa này đã từng có thời kỳ huy hoàng và đỉnh cao như thế nào. Còn mắt thủy triều không chỉ là minh chứng cho nền văn minh lịch sử của hải linh tộc, mà còn là biểu tượng cho sức mạnh của họ. Thánh vật này đại diện cho niềm vinh quang tối thượng,
tựa như quốc bảo của Long Quốc vậy, nắm giữ địa vị cao quý không gì sánh được. Nhưng ngón tay của Tuyệt Đỉnh hơi run rẩy, cậu càng siết chặt thánh vật trong tay hơn. Nhưng ánh sáng vàng kim, cậu cảm nhận được một nguồn năng lượng chưa từng có đang hội tụ. Ý thức của cậu dường như đang kết nối với linh tính của mắt thủy triều. Sức mạnh tiềm ẩn sâu thẳm như sóng biển cuồn cuộn, cuốn cậu vào trong đó. Tất cả những bí mật, tất cả những điều cấm kỵ, vào giờ khắc này đều mở ra trước mắt cậu. Sức mạnh của mắt ma thần dần dần thức tỉnh, những thông tin liên quan đến mắt thủy triều như nước lũ cuồn cuộn ập vào trong tâm trí của Tuyệt Đỉnh.